Vâng, cảm ơn ca sĩ Minh Dũng với bài hát văn. Vâng, kính thưa các cụ, ít thấy nơi nào đẹp bằng đất mẹ Chi Chung. Cảnh sắc lên thơ đẹp góc vùng, dòng nhuệ giang đêm ngày chờ phù sa bồi đắp. Mời quý vị cùng thưởng thức làn điệu chèo Chi Chung sâu nặng nghĩa tình do đôi ca sĩ Duy Thường và Lê Doan trình bày. Anh đã đi khắp mọi miền đất nước, ít thấy nơi nào đẹp bằng đất mẹ Chi Chung. Cảnh sắc nên thơ hương ngát tỏa khắp vùng, dòng nhuệ giang đêm ngày chờ phù sa bồi đắp. Ở nơi đây tình người tình quê quyện trong nắng mới, em lại muốn theo anh về nơi đất mẹ cùng anh. Mảnh đất Chi Chung ơi, trong nắng sớm ngọt lành, lại lắm tay nhau hát bài ca đoàn kết. Theo bước chân em về ai vẽ bức tranh mượn mang từ nơi đất mẹ ơi, đất Chi Chung sao mến yêu vô cùng, mảnh đất anh hùng ngàn đời tổ tích không ly phai. Vượt trận nghĩ khai không ngờ bước xây quê hương trên chặng đường chùa trong đồng và nhớ hai vị tổ nghề áo tơi. Đình đài cốt trung lập như nhắn nhủ đôi lời, chùa động dân là mây đang bao đời vẫn lưu danh muôn thuở. Bát ngát mênh mông ruộng đồng, lúa ngô chạy rồng thơm ngát hương hoa trong nắng mai tràn hòa, sắc lúa thắm mượt mà mai ở đình bên nước cây đa. Dù đi xa vẫn nhớ Chi Chung ơi, mảnh đất thiên về với Chi Chung ta cùng góp công xây dựng.
biết bao nhiêu những công trình son sắt đình đình quê mình, khu công nghiệp tương lai. Người thương ơi, yêu ý mãi đất Chi Chung nằm tiên sau ý. Vâng, thật thật tuyệt vời. Cảm ơn đôi song ca. Hôm nay chú con sum vầy mừng cha mừng mẹ an vui thọ trường. Kính mời quý vị thưởng thức bài múa Chúc Thọ Song Thân do câu lạc bộ dưỡng sinh Hội Người Cao Tuổi thôn Chi Chỉ trình bày. Xin không đi với đi nơi trói trói.
Vâng, thật tuyệt vời. Xin cảm ơn các bà, các mẹ, Hội Câu lạc bộ Dưỡng sinh Người Cao Tuổi Thôn Trì Chỉ với bài múa thật đặc sắc. Vâng, ngày hội năm nay nhớ nghĩa xưa anh này đến tìm. Kính mời quý vị về với miền quan họ qua làn điệu Trầu Cau Quan Họ do đôi song ca Nam Doanh Hồng Thấm trình bày.
Vâng, cảm ơn đôi song ca với làn điệu Quan Họ Trúc Thọ hôm nay. Xin khép lại chương trình văn nghệ tại đây. Xin kính chúc trên các bộ các cụ cùng toàn thể quý vị một năm mới mạnh khỏe, an khang. Chúc hội Đăng Thọ mùa xuân rực rỡ.